Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi tiêu diệt xong mấy tên đệ tử gà mờ của Vĩnh Hằng Tiên Tông, thì Lục Nhân liền được hai cô em trong đội ngũ khen không hết lời. Và cũng đúng lúc đó, một thanh âm châm trọc từ trên trời vọng xuống, khi đám người Lục Nhân ngửa mặt nhìn lên thì đã thấy Thác Bạc Kim Qua, chân đạp phi kiếm đứng lơ lửng trên đó rồi. Không có nhiều lời, tên Thác Bạc Kim Qua này liền lấy ra một pháp bảo tên là Tử Vong Sơn Hà Đồ. Theo quyển trục này mở ra, thì một ngọn sơn phong liền xuất hiện, không một dấu hiệu báo trước nào đã hướng đám người bên dưới chấn áp xuống. Lục Nhân thấy vậy thì liền thi triển ra tuyệt kỹ độn thổ để thoát thân, mà đám người còn lại kia, vì không chạy kịp nên đều bị ngọn sơn phong đè bẹp, bỏ mạng tại chỗ. Lúc này, đã thoát được ra ngoài, đứng trên linh chu nhìn xuống, khóe mắt Lục Nhân liền trở nên huyết hồng, dù gì cũng là huynh đệ nhiều năm trong phong lôi nhất mạch với nhau, hiện tại lại chứng kiến tất cả mọi người đều bị diệt sát như này, bảo hắn làm sao có thể bình tĩnh được chứ. Thế nhưng nhận thấy bản thân không chống lại được pháp bảo của đối phương, nên Lục Nhân cũng không có liều mạng, mà liền điều khiển linh chu quay đầu bỏ chạy ngay. Thác Bạc Kim Qua thấy vậy thì liền thu lại ngọn sơn phong kia vào Tử Vong Sơn Hà Đồ, sau đó tế ra một chiếc linh chu cấp tốc đuổi theo. Vì phẩm cấp cao hơn linh chu của Lục Nhân, thế nên chỉ trong nháy mắt, khoảng cách giữa hai người ngày càng kéo gần lại. Quay lại với đám người Đàm Vân, lúc này tại Tán Thần Thâm Uyên, vì chờ quá lâu mà không thấy đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông hay Thần Hồn Thiên Cung đến đây, nên Tử Yên muốn ra ngoài tìm kiếm đệ tử của hai tông môn này để báo thù cho đệ tử của Ngũ Hồn Nhất Mạch đã chết. Đàm Vân thấy vậy, đang định ngăn cản Tử Yên lại, thì đúng lúc này, Thượng Quan Băng Băng lên tiếng nói, ở chân trời bên trái có người đang lao tới đây. Nghe được lời này, tất cả mọi người đều quay đầu nhìn sang, liền thấy có hai điểm đen rất nhỏ đang cấp tốc lao tới, hiển nhiên đó chính là hai chiếc linh chu. Mà lúc này ở trên linh chu phía trước, Lục Nhân trên trán đầy mồ hôi lạnh, ánh mắt tràn ngập tuyệt vọng nhìn linh chu bị Thác Bạc Kim Qua ở phía sau công kích cho vỡ vụn vài chỗ, thế nhưng hắn vẫn cố gắng điều khiển linh chu lao đến lối vào Tán Thần Thâm Uyên, với mong muốn tìm được một con đường sống. Mà ở phía sau, do nhiều ngày truy sát mà vẫn không bắt được Lục Nhân, làm Thác Bạc Kim Qua có chút tức giận. Lúc này, hắn không muốn cùng tên béo kia chơi đùa nữa, một chiếc thất thải cự đỉnh liền được hắn lấy ra. Ngay sau đó, trong chiếc đỉnh này liền bộc phát ra một cổ sóng âm, hướng phía Lục Nhân quét tới. Bị cổ sóng âm kia quét trúng, Lục Nhân liền cảm thấy đầu đau như búa bổ, giống như là có thứ gì đang thôn phệ đi ý thức của hắn vậy. Cố gắng duy trì chút ít tỉnh táo, Lục Nhân dồn toàn lực điều khiển linh chu lao vào bên trong Tán Thần Thâm Uyên. Thế nhưng đúng lúc đó, một tiếng rầm liền vang lên, đã thấy linh chu của Thác Bạc Kim Qua đâm vỡ tan linh chu của Lục Nhân, mà Lục Nhân cũng theo đó mà rơi xuống dưới cửa vào Tán Thần Thâm Uyên. Thác Bạc Kim Qua thấy vậy thì liền nhảy xuống linh chu, một thanh tử vong thuộc tính phi kiếm liền xuất hiện trong tay, hướng Lục Nhân đâm tới. Đúng vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc này, thì từ trong hắc sắc sương mù, Đàm Vân lao ra, đem Lục Nhân ném về phía Quân Bất Bình, mà bản thân hắn thì thi triển ra Hồng Môn Thần Đồng và Hồng Môn Hỏa Diễm đánh tới Thác Bạc Kim Qua. Thế nhưng do tu vi của tên này đã là luyện hồn cảnh nhị trọng, nên Hồng Môn Thần Đồng của Đàm Vân không có tác dụng gì với hắn cả. Hiển nhiên độ mạnh linh hồn của tên này so với Đàm Vân không yếu hơn chút nào. Về phía Thác Bạc Kim Qua, nhìn thấy Đàm Vân đánh tới, hắn gầm lên một tiếng giận dữ quát lớn, "Đàm Vân, hôm nay ta phải giết ngươi!" Dứt lời, hạ phẩm Á Tôn khí Tử Vong áo giáp liền được hắn kích hoạt, trong nháy mắt, trên người hắn đã có thêm một bộ áo giáp bảo vệ, làm cho Hồng Môn Hỏa Diễm của Đàm Vân không có cách nào thương tổn đến hắn được. Cũng trong lúc đó, Tử Vong Sơn Hà Đồ liền được hắn thi triển ra, tức khắc, một ngọn sơn phong xuất hiện, hướng Đàm Vân trấn áp xuống. Và để cho chắc ăn, thì Thác Bạc Kim Qua còn lấy ra một loại pháp bảo công kích đem ra kích hoạt, trong chớp mắt, mấy chục trượng hắc sắc kiếm mang từ bốn phương tám hướng huyễn hóa mà ra, mang theo khí tức kinh khủng hướng Đàm Vân chém tới. Đối mặt với kinh khủng công kích này, trong lòng Đàm Vân liền dâng lên một cảm giác nguy cơ, mặc dù hắn có thể ngăn cản được công kích này, thế nhưng bản thân cũng theo đó mà bị thương. Chính vì thế, Đàm Vân cũng không có lựa chọn trực tiếp ngạnh kháng, mà liền gọi Kim Long Thần Sư ra xuất thủ thay mình. Tức khắc, một tiếng rống liền vang lên, từ trong hắc sắc sương mù, Kim Long Thần Sư cấp tốc lao ra, trong nháy mắt đã đem mấy đạo kiếm mang kia đánh nát, đồng thời đem ngọn cự phong đạp bay ra ngoài, trực tiếp nổ tung, hóa thành vô số mảnh vụn bắn ra bốn phía. Theo ngọn cự phong bị trấn nát, thì quyển trục Tử Vong Sơn Hà Đồ trên đầu Thác Bạc Kim Qua cũng mất đi linh tính, trực tiếp rơi xuống bên dưới. Mà lúc này, khi hắn ngửa mặt nhìn lên, thì đã thấy Kim Long Thần Sư xuất hiện ở trên đỉnh đầu mình rồi. Trong hoảng sợ, tên này vội vàng cầu xin Đàm Vân tha mạng, hắn nói cao tổ của mình chính là cao tầng trong Vĩnh Hằng Tiên Tông, chỉ cần Đàm Vân tha cho hắn một mạng, thì cao tổ của hắn sẽ cho Đàm Vân rất nhiều trung phẩm Á Tôn khí. Thế nhưng không đợi cho Thác Bạc Kim Qua trình bày hết, thì Lục Nhân bên dưới liền lớn tiếng hò hét nói, "Đàm sư huynh, không thể tha cho hắn, tên này đã giết chết hết đệ tử của Phong Lôi Nhất Mạch ta, sư huynh có thể bắt hắn lại rồi giao cho ta xử lý hay không?" Nghe được lời này, Thác Bạc Kim Qua định lên tiếng nói thêm điều gì, thì Đàm Vân đã lớn tiếng quát, "Đại khối đầu, lưu lại mạng chó của hắn." Đàm Vân vừa dứt lời, thì cánh phải của Kim Long Thần Sư đã đập lên trên người Thác Bạc Kim Qua, đem Tử Vong áo giáp trên người hắn trấn cho vỡ vụn, mà thân thể của tên này thì giống như đạn pháo nện mạnh xuống mặt đất bên dưới, cả người nằm co quắp, không rõ sống chết. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập sau.